Bạn có biết Michael Jackson gọi thứ giết chết mình là sữa không? Cứ mỗi đêm sau buổi tập, anh van xin bác sĩ, cho tôi sữa của tôi. Không phải sữa thật, mà là Propofol, thuốc gây mê mạnh chỉ dùng trong phòng phẫu thuật. Mặc dù có tiền, có danh tiếng, có thể thuê bất kỳ bác sĩ nào trên thế giới, Michael Jackson lại chết vì một bác sĩ rời khỏi phòng để tán gái qua điện thoại trong 47 phút. Và sự thật đằng sau đêm cuối cùng còn rùng rợn hơn. Từ 1 giờ 30 phút sáng đến 10 giờ 40 phút sáng, Jackson đã được tiêm liên tiếp 6 loại thuốc an thần mà vẫn không ngủ được, cho đến khi liều Propofol cuối cùng khiến anh không bao giờ thức dậy nữa. Tôi là Dr. Minions, thạc sĩ, bác sĩ chuyên ngành hồi sức cấp cứu, và nếu bạn đang bận, hãy lưu video này lại để xem sau nhé. Đó là một đêm tháng 6 năm 2009. Ánh đèn rực rỡ tại Staples Center vẫn còn đọng lại trên khuôn mặt Michael Jackson khi anh bước ra khỏi sân khấu. Vừa hoàn thành buổi tập luyện cuối cùng cho tour This Is It, tour diễn comeback được mong đợi nhất thập kỷ. Anh ôm chặt các phụ công, cảm ơn đội ngũ sản xuất và nói lời chúc ngủ ngon. God bless you. Nhưng ít ai biết rằng, đằng sau nụ cười rạng rỡ ấy là một con người đang vật lộn với chứng mất ngủ kinh hoàng. Travis Payne, biên đạo múa lâu năm của Jackson nhớ lại. Anh ấy trông thật sắc bén, không có dấu hiệu gì cho thấy điều gì đó không ổn. Anh ấy không có vẻ yếu ớt hay có vấn đề gì. Nhưng sự thật là Jackson đã không ngủ một giấc ngon lành nào trong nhiều ngày. Khi chiếc xe đưa anh về đinh thự tại 100 North Caronwood Drive, Holmby Hills, đồng hồ đã điểm 12 giờ 30 phút sáng. Những người hâm mộ vẫn đợi ngoài cổng sắt và Jackson dừng lại chào họ, điều anh thường làm. Người bảo vệ dẫn anh vào nhà, lên thẳng tầng trên. Chỉ có 3 người được phép lên tầng này: Jackson, con của anh và bác sĩ Conrad Murray. Trong phòng ngủ đã được cải tạo thành phòng y tế tạm thời. Dr. Conrad Murray đang chờ đợi với những vai ổ thuốc quen thuộc. Jackson gọi Propofol là sữa của mình, một chất lỏng màu trắng đục như sữa, nhưng thực chất là thuốc gây mê mạnh, chỉ nên dùng trong phòng phẫu thuật. Hơn 2 tháng qua, Murray đã biến thói quen này thành một nghi thức đêm. Hồ sơ tòa án ghi nhận, mỗi đêm sau buổi tập luyện kiệt sức, Jackson sẽ yêu cầu Murray tiêm Propofol để có thể ngủ được. Nhưng đêm 24 tháng 6 khác biệt, Jackson hoàn toàn không thể ngủ được. Theo lời khai của Murray với cảnh sát, từ 1 giờ 30 phút sáng ngày 25 tháng 6, anh đã cố gắng cho Jackson ngủ bằng các loại thuốc an thần khác. Trước tiên là 10mg Valium qua đường uống, rồi 2mg Lorazepam tiêm tĩnh mạch lúc 2 giờ sáng. Tiếp theo đó là 2mg Midazolam lúc 3 giờ sáng, rồi lại 2mg Lorazepam lúc 5 giờ sáng, và cuối cùng là 2mg Midazolam lúc 7 giờ 30 phút sáng. Nhưng Jackson vẫn không ngủ được. Suốt 6 tiếng đồng hồ, anh liên tục van xin Murray, hãy cho tôi sữa, tôi cần sữa của tôi. Vậy tại sao Jackson lại nghiện thuốc giảm đau đến vậy? Hành trình dẫn đến cái chết của Jackson bắt đầu từ năm 1984, khi ông bị bỏng nghiêm trọng trong lúc quay quảng cáo cho Pepsi tại Shrine Auditorium ở Los Angeles vào ngày 27 tháng 1 năm 1984. Trong lần quay thứ 6, pháo hoa đã phát nổ sớm hơn dự kiến, khiến tóc của Jackson bốc cháy. Ông đã bị bỏng độ 2 ở da đầu và mất một phần tóc. Sự cố này đã đưa Jackson vào thế giới của thuốc giảm đau và phẫu thuật thẩm mỹ. Vào ngày 27 tháng 6 năm 1999, trong buổi biểu diễn của MJ and Friends tại Munich, Đức, Jackson gặp tai nạn nghiêm trọng khác. Trong lúc biểu diễn Earth Song, nền thang bay mà ông đang đứng bị sập do trục trặc kỹ thuật, khiến ông ngã xuống sân khấu. Sau khi hoàn thành buổi biểu diễn, Jackson đã gục ngã trong phòng thay đồ và được đưa đến bệnh viện Munich với chẩn đoán chấn thương cung ngực và lưng, chứng mất ngủ mãn tính và sự phụ thuộc vào Propofol. Từ những chấn thương này, Jackson đã phát triển chứng đau khoang mãn tính và mất ngủ nghiêm trọng. Các chuyên gia y tế cho biết, Jackson đôi khi không ngủ được trong 3 đến 5 ngày liên tiếp. Đến cuối những năm 1990, Jackson đã phát triển sự phụ thuộc nghiêm trọng vào Propofol, một thuốc gây mê mạnh thường được dùng trong phòng phẫu thuật. Propofol là một thuốc gây mê tĩnh mạch được chuẩn bị dưới dạng nhũ lịch lipid, màu trắng đục như sữa, vì vậy Jackson gọi nó là sữa của mình. Theo chuyên gia giấc ngủ từ Harvard, Dr. Chuck Chisler, Jackson có thể là người duy nhất từng trải qua 60 ngày không có giấc ngủ REM thực sự, một kỷ lục thế giới không mong đợi. Propofol không cung cấp giấc ngủ REM quan trọng, mà chỉ tạo ra cơn hôn mê do thuốc gây ra. Hợp đồng This Is It và áp lực biểu diễn. Đầu năm 2009, Jackson đã ký hợp đồng sinh lợi với AEG Live để tổ chức series concert This Is It tại London với 50 buổi diễn được bán hết vé. Đây sẽ là sự trở lại sau 17 năm không biểu diễn concert quy mô lớn. Kế hoạch là buổi concert đầu tiên sẽ diễn ra vào tháng 7 năm 2009, với các buổi tập luyện bắt đầu từ cuối tháng 4 năm 2009 tại Staples Center. Việc chuẩn bị cho tour diễn nhanh chóng trở thành một thói quen kiệt sức cho Jackson, người đã không biểu diễn ở quy mô lớn trong hơn một thập kỷ.
Ông phải nhảy đá, hát, theo kịp ban nhạc và làm việc với đội sản xuất hàng giờ đồng hồ, 5-6 miệng một tuần. Dr. Conrad Murray và việc quản lý Propofol tại nhà. Như một phần trong thỏa thuận với AEG, Jackson đã yêu cầu thuê một bác sĩ riêng tư để hỗ trợ ông trong tour diễn. Và AEG đã thuê Dr. Conrad Murray, một bác sĩ tim mạch đã biết Jackson trước đó và hiểu rõ những yêu cầu đặc biệt của ông. Hầu như mỗi đêm sau buổi tập luyện, Jackson sẽ về dinh thự tại 100 North Caronwood Drive, Holmby Hills, nơi Dr. Murray sẽ tiêm Propofol và các loại thuốc khác. Họ thậm chí đã biến một phòng ngủ thành phòng y tế tạm thời. Murray đã cho Jackson Propofol gần như mỗi đêm trong hơn 2 tháng để điều trị chứng mất ngủ. Nhưng đêm 24 tháng 6 khác biệt, Jackson hoàn toàn không thể ngủ được. Báo cáo khám nghiệm tử thi được công bố vào ngày 28 tháng 9 năm 2009 đã tuyên bố rõ ràng, đây là một vụ án mạng. Jackson chết vì ngộ độc Propofol cấp tính với lượng Propofol chết người trong máu. Thầy thuốc riêng Conrad Murray bị truy tố tội ngộ sát vô tâm. Trong phiên tòa năm 2011, công tố viên đã chứng minh Murray đã có sự sai lệch cực đoan so với tiêu chuẩn chăm sóc y tế. Luật sư bào chữa của Murray đưa ra giả thuyết Jackson đã tự tiêm thêm Propofol khi Murray vắng mặt, nhưng bồi thượng đầm không tin. Sau 8 giờ xem xét, họ tuyên bố Murray có tội và bị kết án 4 năm tù. Câu chuyện diễn biến như thế nào? Sau những lần đòi hỏi của Jackson, cuối cùng, lúc 10 giờ 40 phút sáng, Murray đã nhượng bộ. Anh pha 25mg Propofol với lidocaine và tiêm vào đường tiêm truyền y tế. Đây là liều mà Murray cho là nhỏ để giúp Jackson ngủ, nhưng kết hợp với cốc tai các benzodiazepam đã có trong cơ thể, nó trở thành một bom tiêm chết người. Điều mà Murray không biết hoặc đã quên là Propofol có thể chuyển bệnh nhân từ an thần nhẹ sang an thần sâu mà không có dấu hiệu cảnh báo. Trong tình trạng an thần sâu, não không còn khả năng kiểm soát hô hấp. Và rồi điều nghiêm trọng nhất đã xảy ra. Murray rời khỏi phòng. Hồ sơ điện thoại cho thấy, trong 47 phút tiếp theo, Murray đã thực hiện 3 cuộc gọi liên tiếp. 11 giờ 18 phút, gọi cho văn phòng tại Las Vegas, 32 phút. 11 giờ 49 phút, gọi cho một bệnh nhân khác, 11 phút. Và 12 giờ 03 phút, gọi cho Sade Andin, một hậu bộ ở Houston mà ông đang tán gẫy, 4 phút. Trong cuộc gọi cuối cùng với Sade Andin, cô nhớ lại, Murray có vẻ như rối rắm, nói năng lúng túng. Giữa chừng cuộc nói chuyện, Murray đột nhiên biến im lặng. Andin nghe thấy tiếng ho và giọng nói lẩm nhẩm ở bên kia đường dây. Khi Murray trở lại phòng lúc 12 giờ trưa, anh phát hiện Jackson không còn thở. Nhưng thay vì nhận ra đây là ngưng hô hấp, khi não không còn kiểm soát được việc thở nhưng tim vẫn đập, Murray lại nghĩ đây là ngừng tim. Sai lầm này đã khiến cho Jackson chết. Thay vì cung cấp oxy, thứ mà Jackson chỉ cần lúc đó, Murray bắt đầu thực hiện cáp CPR trên chiếc giường mềm, một biện pháp hoàn toàn phản tác dụng. Anh cũng không gọi 911 ngay lập tức, mà thay vào đó gọi cho assistant của Jackson, Michael Amy Williams, lúc 12 giờ 13 phút trưa với tin nhắn tuyệt vọng. Hãy gọi lại cho tôi ngay, xin vui lòng gọi lại cho tôi ngay. Cảm ơn. Khi Williams gọi lại, Murray chỉ nói, Michael đang có phản ứng tồi, hãy đến đây ngay. Murray không hề nhắc đến việc gọi 911. Cuộc gọi cấp cứu cuối cùng được thực hiện bởi nhân viên an ninh lúc 12 giờ 21 phút. Khi đội cấp cứu đến, họ thấy Murray đang thực hiện CPR một cách vụng về trên giường. Jackson không được nói với bất kỳ thiết bị giám sát nào, không có máy đo nhịp tim, huyết áp hay nồng độ oxy trong máu. Đội cấp cứu đã cố gắng hết sức. Họ đưa Jackson xuống đất, thực hiện CPR đúng cách, tiêm epinephrine, thậm chí còn đặt ống thở. Nhưng đã quá muộn. Não của Jackson đã thiếu oxy quá lâu. Lúc 1 giờ 7 phút trưa, xe cấp cứu rời khỏi dinh thự với Jackson và Murray ngồi phía sau. Trong xe cấp cứu, Murray vẫn gọi cho bạn gái Alvarez, một cuộc gọi kéo dài 2 phút. Tại trung tâm y tế UCLA, các bác sĩ đã chiến đấu hết mình trong 1 giờ rưỡi. Nhưng Michael Jackson, vua nhạc pop, đã tắt thở vào lúc 2 giờ 26 phút trưa, ngày 25 tháng 6 năm 2009, ở tuổi 50. Cái chết của Michael Jackson không chỉ là mất mát của một ông trùm vĩ đại, mà còn là một câu chuyện cảnh báo về sự nguy hiểm của việc lạm dụng thuốc. Và nếu bạn chưa biết căn bệnh mà MrBeast đang mắc phải, hãy click vào link này nhé.